chào tất cả anh em nha. Mình là Công Thức TV đây. Ngày hôm nay mình đang có mặt tại cánh đồng lúa quê mình nha. Còn trước mặt mình đây là cái cảnh tượng của người ta đang gặt lúa nha anh em. Cái cắt của quê mình. Mình về đây để nói chung xem người ta cắt lúa rồi dí cù bắt chuột nha. Ở đây chuột cũng rất là nhiều. Máy gặt thì ở Việt Nam mình thì thấy đa số người ta xài máy gặt này thì nhiều, còn ở nước ngoài thì mình thấy mấy cái máy gặt khác đó, ít đỡ xài máy này gì đó. Máy cắt này cũng của người quen thôi. Chút xíu mình sẽ lên trên cái máy cắt đó mình trải nghiệm cho anh em cùng xem luôn nha. Cắt rất là nhanh luôn, một con đất cắt chừng vài phút là rồi, khoảng 10-15 phút là rồi. Bữa nay mình đi chung với ngoan đi ra đồng bắt chuột, nắng quá trời nắng luôn anh em ơi. Miếng này là 2 cái máy cắt chặt một lượt nha. Bây giờ mình sẽ lên trên cái máy cắt luôn, mình trải nghiệm vòng cho anh em cùng xem nha. Nói chung là đó giờ mình thấy mấy anh em quay thì chỉ đứng cái bên này đã quay thôi, còn bây giờ mình lên thẳng trên máy cắt luôn, mình quay cho anh em cùng xem cho nó cận cảnh dễ hơn. Rồi có chuột thì mình bắt chuột, có con gì mình bắt con đó nha. Mình thì không dám bắt, mình chỉ quay thôi cho thằng ngoan nó bắt. Đây anh em, thằng ngoan mình đi dài theo máy cắt bắt được con chim với con cục cống. Hôm nay mình đi máy cắt hay anh em. Đây, đừng ra lái thiện xạ. Đây, 2 anh này nữa. Có chỗ bắt nha.
Bây giờ mình mới biết cảm nhận. Ngồi trên cái máy này nó rất là nóng anh em ơi. Hỏng đít luôn rồi. Chuột chết đó luôn hả? Đâu? Nãy giờ bắt được mấy con chuột nè. Đâu mở ra coi. Tôi thấy cá đào kìa. Cò giờ có lên đây. Mấy về Không. Ô, con chuột cống chết rồi. Đây con gì, con chim gì đó? chạy ra luôn. Đi con chuột kìa. Ổ luôn cái gì vậy? Vậy ăn luôn. Vừa hết nổi. Vừa tốt hả? Đi. Thả chuột nhỏ hả? Con chuột bự nha nè. Con nào hang tới cùng luôn. Đây nè. Đấy ra nè. Kìa. Kìa. Chịu vậy? Mẹ đạp vô cây. Con nữa. Hai ba con chuột bự luôn. Con nữa đâu? Con đó mới bự đó, có con đó bự. Còn đó không? Cái này chắc con gom vô nè. Kìa, cá chụp kìa. Dính luôn rồi. Con cá hay quá không? Ủa cái này hang bích đùng là có hả? Đùng là con trẻ trong.
Thấy sáng giờ bắt con vòng vòng anh đó phải không? Nhỏ nhỏ không? Đó đó, chục bự đó. Con đó con bự. Đó. Đù. Ghê ta. Chạy ra ngoài dễ bắt không? Hết đó. Con nó đó. Có bên bỏ con đấy. Mày gãy len đàng hoàng kìa. Gãy đi. Bao luôn. Để cỏ vậy đó. 2 ký à. Từ đi. Bắt tiếp. Nó là cò nhiều lắm, từ gạch giá chạy về đây bắt cò. Mẹ nó có ổ bên kia hay gì á. Con gì? Con hả? Con nè, con nè. Lúc đầu đó mình còn chạy hết rồi. Có 2 đứa. Đâu em tới. Rồi nhớ rồi. Lúc đầu nó
ghê ta. Không. Ủa mà. Mươi ơi, chạy ra mới đừng quanh. Chó sợ con chuột tại cướp kìa. Chạy chẳng nói con. Chuột lứa. Vậy không rồi. Thôi video của mình đến đây nãy giờ cũng đã dài rồi. Thôi mình xin dừng video tại đây nha. Mọi người đừng quên bấm like, subscribe, đăng ký kênh cho mình nha. Cảm ơn mọi người trước nha. Chó đang cắt chuột anh.